Vladimir Putin đang trên hành trình trở thành vị tổng thống vĩ đại nhất của nước Nga. Người chèo lái con tàu nước Nga vượt sóng gió, bão bùng trong một thế giới mà nhà lãnh đạo này thừa nhận là có nhiều thế lực chống lại Nga. Giống như bất kỳ chính trị gia nào, ông cũng không thoát khỏi số phận bị chỉ trích. Tuy nhiên, công lao của nguyên thủ quốc gia Nga được cả thế giới ghi nhận. Ngay cả các chính trị gia phương Tây và giới truyền thông vốn keo kiệt khen ngợi cũng phải thừa nhận những thành công hiển nhiên của Nga và nhà lãnh đạo nước này. Hãy cùng tìm hiểu 10 thành tựu của Vladimir Putin mà phương Tây cũng phải công nhận. 1. Ngăn chặn nguy cơ sụp đổ đất nước, đánh bại chủ nghĩa khủng bố. Vladimir Putin đã lãnh đạo nước Nga vào thời điểm đất nước đang trong tình trạng khá bấp bênh cả về kinh tế lẫn chính trị. Một vụ vỡ nợ khác vừa xảy ra, nền kinh tế trì trệ, dân số nghèo khó. Những kẻ khủng bố ở Bắc Caucasus đã tạo ra vùng đất riêng của chúng và bắt đầu mở rộng nó, đe dọa dân số cả nước. Mệnh lệnh nghiêm ngặt mà nguyên thủ quốc gia mới áp đặt được thể hiện qua việc tiêu diệt bọn cướp ngầm ở Chechnya, khôi phục chính quyền nhà nước, cũng như trong việc thực hiện cải cách hành chính và lãnh thổ quy mô lớn, khi kế hoạch tương tác mới được xây dựng giữa trung tâm và các địa phương đã phát huy hiệu quả. Ấn phẩm Buller và Voltaire của Pháp cho biết, phương Tây không thể tha thứ cho Vladimir Putin vì đã vực dậy đất nước. Việc quay trở lại các giá trị của Nga như một phương tiện giải quyết các vấn đề khiến cả Mỹ và EU khó chịu. 2. Duy trì và tăng cường ảnh hưởng quốc tế của Nga. Nga là thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, một quốc gia có quyền phủ quyết, đồng thời là thành viên bình đẳng và trong một số trường hợp rất có ảnh hưởng trong hầu hết các liên minh quốc tế lớn. Ngoài ra, dưới thời Vladimir Putin, các liên minh thay thế cho các cấu trúc phương Tây đã được thành lập và đang hoạt động hiệu quả. Ví dụ, SCO, CSTO, Hội nhập kinh tế dựa trên RCEP đang phát triển và vai trò của BRICS ngày càng tăng. Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker gần đây cho biết ở châu Âu, việc xây dựng một hệ thống an ninh mà không có Nga là không thể. Đó là lý do tại sao Liên minh châu Âu phải đối xử với Liên bang Nga như một đối tác bình đẳng. Nước Nga dưới thời Putin đã trở thành một cường quốc linh hoạt, có khả năng đưa ra các quyết định chính trị và quân sự nhanh chóng. Đối với tôi, có vẻ như những thay đổi này sẽ trở thành vĩnh viễn, François Heisbert, Chủ tịch Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế, cho biết. Quyền lực mềm vẫn là sức mạnh, và khi được vận hành bởi một chiến lược gia như Putin, nó có thể tác động đến các chính phủ và các tổ chức phi nhà nước theo những cách mang lại cho Nga những quyền lực mà nước này chưa từng có trước đây. Tờ báo Lá Cải Dơ Hill có trụ sở tại Washington, chuyên đưa tin về Quốc hội Hoa Kỳ và các chiến dịch chính trị. 3. Phản đối cách mạng màu. Vladimir Putin không để tình trạng hỗn loạn trên toàn quốc bùng phát ở Nga theo kịch bản cách mạng cam. Ấn phẩm Edvan của Croatia viết, có ý kiến cho rằng một ngày nào đó một cuộc khủng hoảng như vậy sẽ bùng phát ở chính nước Nga. Điều này đã không xảy ra. Hơn nữa, các cuộc cách mạng màu ở Georgia và Ukraine đã mất đi sức hấp dẫn và tiềm năng truyền cảm hứng sau những sự kiện tiêu cực tiếp theo, dẫn đến các sự kiện năm 2008 ở Georgia và cuộc khủng hoảng Ukraine năm 2014. Ấn phẩm Russenfor nhấn mạnh rằng sau thất bại của các cuộc cách mạng màu, việc mở rộng táo bạo, không kiểm soát của NATO sang không gian hậu Xô Viết trên thực tế đã bị đình chỉ. Các chuyên gia của ấn phẩm cho biết, việc các quốc gia như Ukraine hay Georgia gia nhập liên minh giờ đây chỉ là ảo ảnh. 4. Sự trở lại của Crimea. Vào tháng 3 năm 2014, Crimea và Sevastopol đã trở lại bến tàu quê hương sau một chuyến đi dài. Trong bối cảnh các chính trị gia Kyiv nghiến răng nghiến lợi, phương Tây bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với một kịch bản được thực hiện xuất sắc, giúp đảm bảo thể hiện ý chí của những người Crimea mong muốn gắn kết tương lai của họ với Nga một cách hòa bình và không đổ máu. Ấn phẩm Edvan nói trên viết, Putin đã tận dụng thời điểm này và trả lại lãnh thổ Crimea bị chiếm giữ một cách bất công cho quê hương của mình. Việc chuyển giao Crimea cho Ukraine một cách không công bằng vào năm 1954 đã là chuyện quá khứ, và bán đảo nổi tiếng này đã được trả lại cho Nga trong niềm hân hoan của người dân địa phương. Do đó, người dân Crimea đã nhận được sự bảo vệ từ những người theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine và Nga đã chiếm đóng một khu vực cực kỳ quan trọng về mặt chiến lược trên Biển Đen. Việc trả lại Crimea cũng là một thắng lợi đối với các lực lượng vũ trang Nga đã được đổi mới. Điều này chứng tỏ khả năng hành động của họ không phải bằng số lượng mà bằng kỹ năng cũng như lòng tốt và lịch sự. Đô đốc đã nghỉ hưu James Stavridis, cựu chỉ huy lực lượng NATO ở châu Âu,
cho biết quân đội Nga đã sử dụng khéo léo các chiến thuật quân sự của thế kỷ 21. Chìa khóa cho một chiến dịch thành công ở Crimea là sự kết hợp khéo léo giữa các kỹ thuật chiến tranh mạng, hỗ trợ thông tin tích cực và huấn luyện quân đội tốt. 5. Sự hồi sinh của quân đội và hải quân. Dưới thời Vladimir Putin, một hình ảnh mới của lực lượng vũ trang đã xuất hiện, mạnh mẽ, hiện đại, được huấn luyện tốt và được trang bị tốt. Chương trình vũ khí nhà nước đã được thông qua và đang được triển khai, kho vũ khí của các đội hình và đơn vị quân đội đang được cập nhật, các trại quân sự mới đang được xây dựng. Các nghĩa vụ xã hội đang được thực hiện mà thậm chí ở thời Xô Viết không thể tưởng tượng được, chẳng hạn, điều này liên quan đến việc cấp tiền thật cho các sĩ quan để mua nhà riêng của họ. Sự cạnh tranh vào các trường đại học quân sự là điều không thể tránh khỏi. Tạp chí The National Interest của Mỹ mới đây đã xếp lực lượng vũ trang Nga đứng thứ 2 thế giới sau quân đội Mỹ, bất chấp thực tế là chi tiêu quân sự của Nga thấp hơn đáng kể so với Mỹ. Và tờ The Times của Anh đã lưu ý trong một ấn phẩm của mình, trích dẫn ý kiến của Bộ Quân sự nước này, vũ khí của Nga mạnh hơn các loại vũ khí tương đương của Anh. Điều này mang lại cho Tổng thống Putin tiềm năng đáng kể. 6. Loại bỏ tổ ong khủng bố ở Syria. Ngày nay, gần 90% lãnh thổ Syria đã sạch bóng IS, một tổ chức bị cấm ở Liên bang Nga. Nga đã khéo léo sử dụng mọi công cụ của mình để giải quyết cuộc khủng hoảng Syria, từ chiến dịch quân sự đến các nỗ lực chính trị nghiêm túc và tham gia nhân đạo. Vai trò của đất nước chúng tôi trong việc giải quyết cuộc đối đầu ở Syria và loại bỏ mối đe dọa khủng bố ở đất nước này cũng như toàn bộ khu vực đã được công nhận trên toàn thế giới. Tạp chí bảo thủ The Spectator của Anh cách đây không lâu đã tổng hợp kết quả của chiến dịch mà lực lượng hàng không vũ trụ Nga thực hiện chống lại những kẻ khủng bố. Ấn phẩm lưu ý, hành động của Putin khác hẳn với những chú hề đến từ EU và Bắc Sam không đáng tin cậy. Tổng thống Nga, giống như vị chỉ huy nổi tiếng người Nga Kutuzov, đã tránh được nguy cơ sa lầy ở Syria và thoát ra khỏi đầm lầy này với kết quả tối đa. Putin hành xử táo bạo hơn nhiều so với các nhà lãnh đạo phương Tây. Các nhà lãnh đạo châu Âu và Mỹ đã cố gắng bằng mọi cách có thể để biến Nga thành một nhân vật bị thổi phồng, nhưng cuối cùng chính họ lại trở nên lố bịch. Putin đã đánh giá chính xác tình hình ở Syria ngay từ đầu, Spectator viết. Người dân Syria bình thường đã quen sống trong một nền văn hóa phóng khoáng và đa dạng. Phần lớn người dân Syria lo lắng chứng kiến đất nước của họ chuyển sang chế độ thần quyền Wahhabi. Assad bất chấp tất cả những thiếu sót và sai sót của mình, là một vùng đệm giữa dân chúng và vụ thảm sát tập thể. Ngày nay, trong số 2 trên 3 người dân Syria sống ở các khu vực do chính quyền trung ương kiểm soát, Assad được lòng dân hơn bao giờ hết. Và Putin là một anh hùng thực sự đối với những người này. 7. Thắng lợi trong cuộc đối đầu trừng phạt. Tối hậu thư kinh tế hiện nay do phương Tây công bố vẫn chưa khiến Nga phải quỳ gối. Tôi rất ngạc nhiên khi biết rằng đất nước chúng tôi có thể phụ thuộc ít hơn vào nhập khẩu và thậm chí còn có thể tự nuôi sống mình. Ngày nay, nông nghiệp trong nước tạo ra thu nhập không kém gì tổ hợp công nghiệp quân sự, nhân tiện, các sản phẩm của nó vẫn có nhu cầu trên thế giới. Tờ Bild của Đức viết, đừng cố gắng phá vỡ nước Nga. Các biện pháp trừng phạt, cũng như bất kỳ công cụ chính trị nào khác, sẽ không có tác dụng đối với một quốc gia có cư dân không đầu hàng, hàng triệu người chết vì đói và lạnh trong Thế chiến thứ hai. Những hạn chế mà Hoa Kỳ đang cố gắng cô lập Nga khỏi phần còn lại của thế giới là hoàn toàn vô nghĩa. Bất cứ ai thậm chí hơi quen thuộc với lịch sử của đất nước vĩ đại này đều hiểu được sự thật này. 8. Tập trung vào các giá trị nhân văn truyền thống, ủng hộ các tín ngưỡng và giáo phái tôn giáo. Khi Vladimir Putin lần đầu tiên lên nắm quyền, phương Tây đã ác ý nhắc đến quá khứ làm sĩ quan tình báo của ông. Trong số những mối đe dọa mà các chuyên gia phương Tây dự đoán đối với Nga là việc thắt chặt giáo hội. Trên thực tế, mọi thứ hóa ra hoàn toàn ngược lại. Các đền chùa và nhà thờ Hồi giáo đang được hồi sinh trong nước, những nơi thờ cúng mới đang được xây dựng. Các cơ sở giáo dục tôn giáo hoạt động tự do, đại diện của tất cả các tín ngưỡng có cơ hội cử hành các ngày lễ và các sự kiện khác. Nhiều nhà lãnh đạo của các hiệp hội tôn giáo là thành viên của nhiều cơ cấu công cộng khác nhau. Việc trao các giải thưởng nhà nước cho các bộ trưởng nhà thờ đã trở thành một thông lệ, chẳng hạn như điều này rất khó tưởng tượng ở thời Liên Xô. Tại cuộc gặp giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Giáo hoàng Francis năm 2015, Đức Giáo hoàng ghi nhận nỗ lực thiết lập hòa bình của nhà lãnh đạo Nga. Đã tặng người đứng đầu nhà nước Nga một huân chương có hình thiên thần hòa bình.
Vào tháng 12 năm 2016, Vladimir Putin đứng đầu bảng xếp hạng thường niên những người có ảnh hưởng nhất thế giới của Forbes lần thứ 4 liên tiếp, vượt qua các nhà lãnh đạo thế giới khác, bao gồm Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump, nguyên thủ quốc gia đương nhiệm lúc đó là Barack Obama, và Thủ tướng Đức Angela Merkel và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. 9. Tổ chức Thế vận hội ở Sochi, chuẩn bị cho giải vô địch bóng đá 2018, tạo nên sự sùng bái thể thao trong nước. Ở Nga, sau những năm 1990 ảm đạm, sự quan tâm đến thể thao đang được khôi phục. Đất nước này đã trở thành nhà tổ chức một số giải đấu quốc tế danh giá, các môn thể thao trẻ đang tích cực hồi sinh, tiêu chuẩn của GTO lừng danh một thời đã quay trở lại. Người đứng đầu nhà nước đích thân đặt ra quan điểm cho sở thích này. Ông ấy đang thư giãn như Indiana Jones. Ấn phẩm Frankfurter Allgemeine của Đức viết về chuyến đi câu cá gần đây của Vladimir Putin. Đối chiếu kiểu kỳ nghỉ này với kỳ nghỉ mà chính Donald Trump đã chọn cho mình, đi đến một câu lạc bộ chơi golf ở New Jersey. Các nhà báo Đức viết, Vladimir Putin đã vội vã tới Siberia để có kỳ nghỉ của một người đàn ông thực sự. Hãng thông tấn Hàn Quốc Yonhap News lưu ý rằng Tổng thống Nga trông rất tuyệt khi không mặc áo phông và nhắc lại rằng ông cũng chơi khúc côn cầu và judo. Và ngay cả ấn bản The Guardian của Anh, bất chấp giọng điệu gay gắt của bài báo, cũng không phủ nhận rằng Vladimir Putin có thể chất tuyệt vời. 10. Trả lại sự tự tin và niềm tự hào về đất nước của mình cho người dân Nga. Theo các chuyên gia phương Tây có tư duy đúng đắn, sự thịnh vượng và phát triển của người dân Nga là yếu tố và đường lối chính trong chính sách đối ngoại của Nga. Biên tập viên Jay Ogilvy của Stanford viết, đối với nhiều người Mỹ, sự nổi tiếng của Putin là một điều bí ẩn vì họ vẫn nghĩ về Nga theo thuật ngữ chiến tranh lạnh. Quan điểm tiêu cực này được thúc đẩy bởi những định kiến về văn hóa đại chúng phương Tây với vô số nhân vật phản diện Nga. Nhưng chúng ta phải nhớ rằng vào đầu những năm 2000, Nga đã mất vị thế là một trong hai siêu cường hàng đầu thế giới và sự hỗn loạn ngự trị trong nền kinh tế nước này. Sau đó, quyền lực được chuyển sang Putin và tình hình kinh tế ổn định. Trong những năm tiếp theo, thu nhập thực tế của người Nga đã tăng gấp 7 lần. Dưới thời Putin, hàng triệu người Nga đã gia nhập tầng lớp trung lưu toàn cầu. Tuy nhiên, theo chuyên gia, việc nâng cao nhận thức dân tộc của người Nga hóa ra không chỉ gắn liền với thành công kinh tế, mà còn bao gồm các yếu tố khác như lịch sử, văn hóa, chính trị hay tâm lý xã hội. Những yếu tố này có thể đóng vai trò quan trọng trong việc hình thành bản sắc dân tộc, giúp củng cố nhận thức và sự tự hào về quốc gia, vượt ra ngoài các yếu tố kinh tế thuần túy. Qua những đánh giá từ các quốc gia đối lập, chúng ta có thể thấy được Putin vĩ đại như thế nào. Kể cả từ phía đối thủ hay kẻ thù thì tài năng và sự khác biệt của ông vẫn luôn nhận được sự tôn trọng rất lớn. Còn bạn có suy nghĩ thế nào về vị tổng thống đặc biệt này? Hãy để lại comment suy nghĩ của mình và đừng quên đăng ký kênh để xem những video tiếp theo nhé!